lại nữa thiện hiện tất cả như lai ứng tránh đẳng giác nương bát nhã ba la mật đa sâu xa biết như thật về sắc biết như thật về thọ tưởng hành thức bạch thế tôn như lai ứng tránh đẳng giác biết như thật về sắc biết như thật về thọ tưởng hành thức như thế nào này thiện hiện tất cả như lai ứng tránh đẳng giác biết như thật về sắc như chân như như pháp giới như pháp tánh tánh chẳng hư vọng tánh chẳng đổi khác không phân biệt, không tướng trạng, không tác dụng, không hí luận, không sở đắc, biết như thật về thọ tưởng hành thức như chân như, như pháp giới, như pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, không phân biệt, không tướng trạng, không tác dụng, không hí luận, không sở đắc, này thiện hiện như lai ứng tránh đẳng giác ấy, nương bát nhã ba la mật đa sâu xa, biết như thật về tâm, tâm sở pháp, hiện ẩn, co, duỗi của các loại hữu tình khác, cũng như chân như, như pháp giới, như pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, không phân biệt, không tướng trạng, không tác dụng, không hí luận, không sở đắc này thiện hiện chân như của tâm, tâm sở pháp, hiện ẩn, co duỗi của các loại hữu tình, tức là chân như của ngũ uẩn chân như của ngũ uẩn tức là chân như của 12 xứ, chân như của 12 xứ, tức là chân như của 18 giới, chân như của 18 giới, tức là chân như của 6 giới, chân như của 6 giới, tức là chân như của 12 duyên khỏi, chân như của 12 duyên khỏi, tức là chân như của tất cả pháp chân như của tất cả pháp tức là chân như của sáu phép ba la mật đa chân như của sáu phép ba la mật đa tức là chân như của pháp không nội pháp không ngoại pháp không nội ngoại pháp không không pháp không lớn pháp không thắng nghĩa pháp không hữu vi pháp không vô vi pháp không rốt ráo pháp không không biên giới pháp không tản mạng pháp không không nổi khác pháp không bản tánh pháp không tự tướng pháp không cộng tướng pháp không tất cả pháp pháp không chẳng thể nắm bắt được. Pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh, chân như của pháp không nội cho đến chân như của pháp không không tánh tự tánh, tức là chân như của pháp giới pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly sanh, định pháp, trụ pháp, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ chân như của chân như cho đến chân như của cảnh giới bất tư nghỉ tức là chân như của thánh đế khổ tập diệt đạo chân như của thánh đế khổ tập diệt đạo tức là chân như của bốn niệm trụ chân như của bốn niệm trụ tức là chân như của bốn chánh đoạn chân như của bốn chánh đoạn tức là chân như của bốn thần túc chân như của bốn thần túc tức là chân như của năm căn chân như của năm căn tức là chân như của năm lực chân như của năm lực tức là chân như của bảy chi đẳng giác chân như của bảy chi đẳng giác tức là chân như của tám chi thánh đạo chân như của tám chi thánh đạo tức là chân như của bốn tịnh lự chân như của bốn tịnh lự tức là chân như của bốn vô lượng chân như của bốn vô lượng tức là chân như của bốn định vô sắc chân như của bốn định vô sắc tức là chân như của tám giải thoát chân như của tám giải thoát tức là chân như của tám thắng xứ chân như của tám thắng xứ tức là chân như của chín định thứ đại Chân như của chín định thứ đại tức là chân như của 10 biến xứ, chân như của 10 biến xứ tức là chân như của ba pháp môn giải thoát, chân như của ba pháp môn giải thoát, tức là chân như của 10 địa bồ tát, chân như của 10 địa bồ tát, tức là chân như của năm loại mắt chân như của năm loại mắt tức là chân như của sáu phép thần thông, chân như của sáu phép thần thông tức là chân như của tất cả pháp môn Đà La Ni, chân như của tất cả pháp môn Đà La Ni tức là chân như của tất cả pháp môn Tam Ma Địa, chân như của tất cả pháp môn Tam Ma Địa tức là chân như của mười lực Phật, chân như của mười lực Phật tức là chân như của bốn điều không sợ, chân như của bốn điều không sợ tức là chân như của bốn sự hiểu biết thông suốt chân như của bốn sự hiểu biết thông suốt, tức là chân như của đại từ, đại bi, đại hỷ, đại xả. Chân như của đại từ, đại bi, đại hỷ, đại xả, tức là chân như của 18 pháp Phật bất cộng, chân như của 18 pháp Phật bất cộng, tức là chân như của pháp không quên mất, chân như của pháp không quên mất, tức là chân như của tánh luôn luôn xả. Chân như của tánh luôn luôn xả, tức là chân như của trí nhất thiết, chân như của trí nhất thiết tức là chân như của trí đạo tướng, chân như của trí đạo tướng tức là chân như của trí nhất thiết tướng, chân như của trí nhất thiết tướng tức là chân như của pháp thiện chân như của pháp thiện tức là chân như của pháp bất thiện chân như của pháp bất thiện tức là chân như của pháp vô ký chân như của pháp vô ký tức là chân như của pháp thế gian chân như của pháp thế gian tức là chân như của pháp xuất thế gian chân như của pháp xuất thế gian tức là chân như của pháp hữu lậu chân như của pháp hữu lậu tức là chân như của pháp vô lậu chân như của pháp vô lậu tức là chân như của pháp hữu tội chân như của pháp hữu tội tức là chân như của pháp vô tội chân như của pháp vô tội tức là chân như của pháp tạp nhiễm chân như của pháp tạp nhiễm tức là chân như của pháp thanh tịnh chân như của pháp thanh tịnh tức là chân như của pháp quá khứ chân như của pháp quá khứ tức là chân như của pháp vị lai chân như của pháp vị lai tức là chân như của pháp hiện tại chân như của pháp hiện tại tức là chân như của pháp dục giới chân như của pháp dục giới tức là chân như của pháp sắc giới chân như của pháp sắc giới tức là chân như của pháp vô sắc giới chân như của pháp vô sắc giới tức là chân như của pháp hữu vi chân như của pháp hữu vi tức là chân như của pháp vô vi chân như của pháp vô vi tức là chân chân như của quả dự lưu chân như của quả dự lưu tức là chân như của quả nhất lai chân như của quả nhất lai tức là chân như của quả bất hoàn chân như của quả bất hoàn tức là chân như của quả a la hán chân như của quả a la hán tức là chân như của quả vị độc giác chân như của quả vị độc giác tức là chân như của tất cả hạnh đại bồ tát chân như của tất cả hạnh đại bồ tát tức là chân như của quả vị giác ngộ cao tột của chư phật chân như của quả vị giác ngộ cao tột của chư phật tức là chân như của tất cả như lai ứng tránh đẳng giác chân như của tất cả như lai ứng tránh đẳng giác tức là chân như của tất cả hữu tình